Con xin lỗi cô nha, vì đêm đi con học bù. Ok, sao? Rồi, chúng ta vẫn tiếp tục bài học của mình hôm trước. Hôm trước là chúng ta đang phần đáng lẽ hôm trước là chúng ta học phần bài mới, và hôm trước là chúng ta chỉ có thời gian một chút xíu thời gian thôi, cho nên là chúng ta chưa kịp học bài mới. Ok, cô xem. À, 280 280, ok. Toys. Rồi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang chủ đề mới. Tiếp theo. Rồi, và chúng ta cùng theo dõi nội dung hôm nay ha. Chủ đề ngày hôm nay cô muốn giới thiệu dành cho con về farm animals, các loài động vật ở nông trại. Okay. Về động vật thì chúng ta cũng có thể biết được là một số loài động vật như thế nào rồi. Thì chúng ta sẽ quy hoạch những cái loài động vật theo từng khu vực, ví dụ như là nó sẽ ở đâu, nó được ai nuôi dưỡng, hoặc là những loài động vật sống ở ngoài hoang dã. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu trước, đó là loài động vật ở nông trại. Chúng ta cùng xem một video ha. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. What does a cow say? Meow. Oink. Moo. With a moo-moo here and a moo-moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo-moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a horse, E-I-E-I-O. What does a horse say? Woof woof. Moo. Neigh. With a neigh-neigh here and a neigh-neigh there, here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh-neigh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig, E-I-E-I-O. What does a pig say? Quack? Tweet, tweet. Oink. With an oink, oink here and an oink, oink there, here an oink, there an oink, everywhere an oink, oink. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a sheep, E-I-E-I-O. What does a sheep say? Cluck, cluck. Oink. Ba.
With a ba-ba here and a ba-ba there. Here a ba, there a ba, everywhere a ba-ba. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck. E-I-E-I-O. What does a duck say? Meow? Moo? Quack, quack. With a quack, quack here and a quack, quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a rooster. E-I-E-I-O. What does a rooster say? Ribbit? Meow? Cock-a-doodle-doo? With a cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doodle-doodle-doodle-doodle-doo. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. E-I-E-I-O. Ok, rồi một bài hát rất là dễ thương đúng không? Ở trong đây là họ có thể như là hầu hết kể tên cũng gần đa số những loài động vật mà có thể nuôi ở tại nông trại. Ví dụ như chúng ta có thể thấy ở đây là gà nè, gà trống, gà mái, thì chúng ta có gà là để có thể là nuôi, là chúng ta có thể nuôi để lấy thịt hoặc là nuôi để lấy trứng, đúng không? Chúng ta thường ăn trứng gà đó, thì những nông trại thường họ cũng sẽ nuôi gà để lấy trứng. Tiếp theo là có heo nè. Heo cũng là một loại thực phẩm mà cũng cung cấp cho chúng ta hàng ngày, đó là ở đâu cũng có mua cổ bán về thịt heo hết. Rồi ở đây thì có ngựa, nhưng mà ở Việt Nam mình thì nuôi ngựa thì cũng không có nhiều đâu, tại vì giống ngựa thì chúng ta còn phải nuôi theo nông trại mà chỉ là một khuôn viên là dành cho ngựa thôi. Còn đa số mà nuôi ngựa thì thường ở bên nước ngoài thì họ sẽ nuôi nhiều, bởi vì nhu cầu về sử dụng ngựa, khai thác ngựa thì ở Việt Nam thì chúng ta không có nhiều. Đối với việc sử dụng ngựa thì đa số là dùng trong cái việc chúng ta sẽ đi du lịch, nghĩa là có một số nơi khu du lịch họ sẽ sử dụng ngựa làm cái hoạt động dành cho những cái hoạt động dành cho khách du lịch, ví dụ như cưỡi ngựa nè ha, ví dụ như có những cái vị khách du lịch nào muốn cưỡi ngựa, muốn thử cái cảm giác cưỡi ngựa như thế nào thì họ sẽ cho khách cưỡi ngựa. Còn nhưng mà thường là không có nhiều ha, thường đa số những cái con ngựa đó thì sẽ không có nhiều. Mà ở đây có cả một nông trại mà có ngựa luôn á, thường là ở bên nước ngoài họ sẽ nuôi ngựa rất là nhiều, tại vì á, ở bên nước ngoài có một môn thể thao ha, họ có môn thể thao về cưỡi ngựa. Ok, họ có một bộ môn riêng luôn, tại vì đó là một bộ môn từ ngày xưa rồi, đó là một bộ môn kiểu như là dành cho các giới quý tộc, là những giới mà kiểu là gia đình giàu có nè, hoặc là gia đình thượng lưu, và ngày xưa họ sử dụng ngựa để mà có thể chơi, nó như là một bộ môn để chơi. Rồi có một bộ môn gọi là chơi cùng với ngựa, đó là chơi hockey, khúc gôn cầu. Bộ môn khúc gôn cầu là chúng ta vừa cưỡi ngựa vừa chơi đánh bóng ở phía dưới đất. Bộ môn đó rất là hay, nó rất là phải vừa kết hợp cưỡi ngựa và vừa dùng gậy để mà đánh cái quả bóng đi, đó rất là khó, không? Cho nên bộ môn đó cũng rất là hay đó, nên là ở bên nước ngoài họ thường nuôi rất là nhiều giống ngựa khác nhau ha. Có những cái loài ngựa mà cô nhìn thấy những cái một số loài giống ngựa giống như nó to cả hơn bản thân của một người lớn vậy, có nghĩa là nó to hơn cả cô luôn, cực kỳ to lớn. Rồi giống ngựa đó là cực kỳ đẹp luôn, mà nó được chăm sóc rất là kỹ càng ha. Rồi có một số gia đình thì họ có thể tự nuôi ngựa cho gia đình mình, ví dụ như gia đình họ muốn nuôi ngựa để mà tự chơi, tự cưỡi, không cần phải đi tới những cái nông trại, những cái nông trang đó. Rồi alo, nào con nghe được cô nói không? Alo, alo. Cô ơi cô, từ từ nha, nhà con ồn kinh lắm rồi. Rồi. Nhà bên cạnh con ồn kinh lắm, cho nên con phải đeo lo nha, chờ chút nha cô.
Cô nói thử cho em nghe được chưa? Alo, nghe được không? Nghe được. Nghe được rồi đúng không? Để cho em chút nữa cô. Cô nói thử đi cô. Alo. Rồi, em nghe rồi em tấn cô ạ. Sao vậy đó cô nói đi cô. Alo. Nghe được Nghe không? rồi cô. Rồi, ok, rồi cô vẫn tiếp tục ha. Rồi, đó là về loài ngựa. Thường là chúng ta sẽ nói chung là ở một số khu vực các nước châu Âu hoặc là ở Trung Quốc, gần với mình đó là đất Trung Quốc, họ cũng nuôi ngựa, nhưng mà ngựa cũng là kiểu như là nuôi để làm du lịch thôi, cũng không có gì hết ha. Tại vì bây giờ ngựa không giống như ngày trước, không giống như là vào thời xưa, có nghĩa là thời đại mà thời cổ đại, xin lỗi, thời mà chúng ta là dạng như là vẫn chưa có phát triển về mạng internet hay cái gì hết, đúng không? Là nói chung là vẫn còn là thời kỳ, vẫn còn là chưa phát triển đó. Thì thời xưa của chúng ta là chúng ta thường là không có xe máy nè, chưa có phát minh ra xe máy, chưa phát minh ra ô tô, chưa phát minh ra tàu chạy bon tàu lửa rồi ha. Mà chúng ta chỉ mới có loài động vật mà dùng để phương tiện, dùng để cưỡi, để kéo xe là ngựa, là trâu, là bò thôi, đúng không? Đấy, cho nên là loài ngựa là một trong những phương tiện mà dùng trong thời xưa. Vào thời xưa họ muốn đi đâu, họ muốn tới nơi nào đó thì họ cưỡi ngựa. Nói chung là nó cưỡi ngựa nó sẽ nhanh hơn một chút, còn tại vì ngày xưa cũng không có xe gì để đi hết, cho nên cái việc mà họ đi từ thành phố này đến thành phố kia, hay là từ tỉnh này đến tỉnh kia thì nó rất là xa, còn phải mất mấy ngày đường mới đi tới nơi lận. Không phải giống như bây giờ chúng ta đi xe máy là chúng ta tới, khoảng mấy tiếng đồng hồ là chúng ta tới. Và thực chất là cái thời ngày xưa đi rất là lâu, đi từ nhà của người này đến cái nhà của người kia cũng phải mất cả nửa ngày trời thì mới tới được đó. Cho nên là cái việc mà cưỡi ngựa thì nó sẽ nhanh hơn một chút. Và thường là những cái người gia đình giàu có, hoặc là vì các vị vua nè, các vị vua, các quan triều đình. Alo. Dạ. Nghe đúng không? Rồi. Ví dụ như là các vị vua, các vị vua vị quan ngày xưa thường là họ không có đi bộ. Đương nhiên là những cái người đó là người quyền quý ha, người kiểu là người có quyền lực, cho nên là họ cũng không có đi bộ được, mà họ phải đi bằng xe ngựa, nghĩa là có một cái cổ xe và cái con ngựa nó sẽ kéo. Giống như câu chuyện nàng Lọ Lem vậy á, là chúng ta có cổ xe Bí Ngô và 3 chú ngựa để kéo cái cổ xe đó đi. Đó là cái thời xưa á, thời mà phương Tây họ đi là bằng cổ xe ngựa. Ok, đấy, kiểu như vậy. Rồi, về các loài động vật khác, ví dụ như chúng ta có vịt nữa nè, có cừu. Cừu cũng là loài động vật được nuôi, nhưng mà chúng ta không nuôi nhiều ở đây, tại vì loài động vật cừu này á là nó xuất xứ là từ những cái nơi vùng mà lạnh, xứ lạnh. Cừu này chỉ sinh sống ở những khu vực xứ lạnh mà thôi, còn mà ở Việt Nam mình thì nó nóng, cho nên chúng sẽ không phù hợp. Mà có một số nơi thì họ nuôi cừu là để làm vườn thú á. Ở trên Đà Lạt, ở trên thành phố Đà Lạt là nơi là ở khu vực là ở phía cao trên núi, miền núi, và nó cực kỳ lạnh, cho nên là nó phù hợp với lại cái nhiệt độ của loài động vật này, cho nên họ có nuôi một số trong cái khu vườn, đó là khu sở thú Du Du. Nếu như con nếu có cái gì thì con lên Đà Lạt con có thể thăm cái sở thú đó, tại vì nó nuôi rất là nhiều loài động vật rất là lạ ở các nước khác ha, họ đem về họ nuôi. Thì trong đó cũng có con cừu, nhưng mà ở Việt Nam mình không có nuôi nhiều cừu ha. Nhưng con cừu nó vừa có thể cho chúng ta
có thể vừa cho lông nè, chúng ta sử dụng lông của chúng để mà đan lại và làm thành quần áo, đúng rồi. Chúng ta có sợi lông, sợi từ lông cừu, những sợi vải từ lông cừu, và chúng ta làm những cái quần áo bằng lông. Đấy. Rồi tiếp theo là chúng ta còn có thể sử dụng về thực phẩm, về thức ăn á, về thức ăn chúng ta có thức ăn và cừu luôn, cũng có thịt cừu, chúng ta cũng có sử dụng thịt cừu, nhưng mà đa số ở Việt Nam mình thì ít khi ăn thịt cừu được, bởi vì thịt cừu nó có vị hơi lạ một chút, nó không giống như thịt bò mà nó có vị nó hơi tanh hơn một tí, có nghĩa là mùi nó rất là kiểu như là nó hơi khó ăn. Chỉ có đa số là người nước ngoài họ sử dụng là ăn nhiều, nhưng mà mình cũng ăn được, tuy là họ thường ăn cừu nướng đồ á, thịt cừu nướng, rồi có sữa. Người ta không có sữa cừu, xin lỗi ha, chúng ta có sữa dê thôi chứ không có sữa cừu ha. Okay. Rồi nói chung là như vậy, thì chúng ta cũng mô tả về những loài động vật này thôi, đa số những loài động vật này mình đều đã quen biết hết rồi, thì mình cũng không có gì lạ hết. Rồi bây giờ chúng ta đầu tiên chúng ta có loài động vật đây là động vật rất là quen trong mỗi gia đình ha, ít nhất thì nhà nào mà thích nuôi chó thì chắc chắn là sẽ có, nhất là nhà cô nuôi không chỉ một con mà tới 5 con lận, nhà cô tới năm chú chó lận, cho nên là việc là yêu quý động vật là một điều rất là tốt, đúng không? Chúng ta nên yêu quý các loài động vật khác, nhất là loài chó, tại vì loài chó là một trong những loài động vật rất là trung thành đối với chủ của mình. Mình yêu thương nó thực sự, nếu như chúng ta yêu thương nó một cách tốt nhất thì chúng sẽ coi chúng ta như là người nhà, như là người thân của chúng, duy nhất của chúng, và chúng luôn luôn nghe lời và luôn trung thành với mình. Cho nên là đó là một điều mà chúng ta thường hay nuôi chó là như vậy. Dog, chúng ta có dog, okay, dog. Cat. Theo là cat, đương nhiên là vừa chó vừa mèo thì ai cũng thích, cô ngày trước nhà cô cũng nuôi mèo, nhưng mà bởi vì có một số lý do cho nên bây giờ cô không nuôi được nữa, tại vì cô nuôi quá nhiều chó cho nên là cô sợ chúng sẽ đánh nhau á, cho nên cô chỉ nuôi được chó thôi. Còn mèo thì chúng là có cái tính cách của loài mèo rất là tự do, giống như cô cũng là thuộc tuổi mèo, nói chung là cô thích tự do lắm, tại vì chúng thường thích là đi đây đi đó, không có ở yên trong nhà giống như chó của mình. Như những chú chó thường là chú chó thường nó sẽ ở yên trong nhà, nó không đi đâu hết và nó nghe lời thôi. Còn mèo thì nó không có nghe lời cho lắm, kiểu như là nó thích đi đâu đi sao thích thì nó về, đến giờ cơm thì nó về, còn ăn cơm xong rồi nó đi tiếp, kiểu như vậy. Nhưng mà cũng dễ thương. Là mèo nếu mà mình nuôi nhiều, mình có tình cảm nhiều thì nó cũng sẽ bám với mình ha, nó cũng quen thuộc với mình và nó cũng yêu thương mình nhiều giống như vậy. Ok, nhưng một số con mèo nó nhìn nó rất mắc cười ha. Rồi tiếp theo là cow. Chúng ta có cow. Cow ở đây là bò ha, con bò sữa nha. Con bò sữa khác với cái con bò thường mà con hay thấy, có một cái loại bò đó là nhìn nó màu nâu nâu á, biết không? Con loại bò nâu nâu á, đó thì con bò đó là dùng để cái cày, hoặc là chúng ta dùng để làm thực phẩm, thức ăn. Chúng ta có thịt bò đó, kiểu như vậy nha. Còn bò sữa này là dùng để chỉ nuôi sữa mà thôi. Chúng ta nuôi sữa, nuôi để lấy sữa. Thì chúng ta có sữa bò, sữa Vinamilk đó, sữa Vinamilk, TH Milk, Đà Lạt Milk gì đó. Thì đa số sữa đó toàn là từ những con bò sữa này thôi, chứ cũng không có gì lạ hết. Ok. Tiếp theo là Duck, vịt. Loài vịt này cũng giống như vậy, chúng cũng kiểu đẻ trứng, cũng có thịt vịt, chúng ta cũng ăn thịt vịt, cũng có ăn trứng vịt, đúng không? Rồi chúng ta có món mà cực kỳ ngon về trứng vịt, đó là trứng vịt lộn, đúng không? Bình thường mà có hay ăn trứng vịt lộn không nhỉ? Con ăn trứng vịt lộn lúc này luôn á. Món đó nó vừa ngon mà nó vừa dễ ăn, đúng không? Ok, có thể là bạn nhỏ nào cũng có thể ăn được. Ok, good. Đấy, thì cô cũng rất là thích ăn trứng vịt lộn ha. Lâu lâu cô cũng phải làm một vài trứng như vậy thì nó mới đã được ha. Ok. Rồi tiếp tục. pig. Đây, một trong những thực phẩm, đây là loài động vật mà chúng ta sử dụng để làm thực phẩm nhiều nhất ha. Bình thường là nếu không, với lại nó rẻ nhất nữa. Đối với những cái thịt như là thịt bò, thịt gì đó thì nó sẽ mắc hơn một tí, thì nhưng bình thường là thịt heo nó sẽ rẻ hơn. Nhưng mà bây giờ thì giá thịt heo thì nó lại mắc hơn một tí. Ok,
mắc hơn một chút là tại vì trong thời điểm này là dịch á, nên là việc cung cấp thịt heo là rất là khó khăn, cho nên là người ta phải nâng giá lên để mà có thể cung cấp kịp thời cho mọi người được, chứ không phải giống như bình thường chúng ta muốn mua sao cũng được, đúng không, bán sao cũng được thế. Hen. Và chúng ta có thịt gà, nhưng mà thịt gà này thì chúng ta phân biệt nha. Chúng ta có từ chicken cũng gọi là gà, gọi chung, gà nào cũng vậy, cũng gọi là gà chicken, nhưng mà ở đây chúng ta phân biệt là gà đực và gà trống và gà mái nha con. Gà trống chúng ta có một cái tên khác, và gà mái thì chúng ta có một cái tên khác. Thì ở đây gà mái được gọi là hen, gà mái gọi là hen, và gà trống thì nó có một cái tên hồi nãy ở trong cái video cô có cho xem á, video đó nó có nói về con gà trống, nó kêu là rooster chứ nó không có kêu là chicken, đúng không, nó kêu là rooster. Gà trống thì là rooster, gà mái thì là hen. Còn chicken chúng ta có thể hiểu là gọi chung, gà nào cũng được, nhưng mà gà đó làm sao, con gà đó nó đã trở thành một cái thực phẩm rồi, một cái thức ăn rồi, nghĩa là nó không còn biết nó là con gà trống hay con gà mái gì hết, nhưng mà nó cũng trở thành một cái món ăn cho mình rồi, cho nên nó gọi là chicken. Ok, chứ không phải là chúng ta kêu là cho một dĩa thịt gà mái, cho một dĩa thịt gà trống, nhưng chúng ta không gọi như vậy, mà chúng ta kêu là cho một dĩa thịt gà thôi, thì người ta đưa ra thịt gà gì mình cũng đâu có biết đó là thịt gà trống hay gà mái, đúng không, đó kiểu như vậy. Rồi nó sẽ cho chúng ta trứng. Trứng cũng là một loại thức ăn dinh dưỡng ha, nhưng mà cũng không nên ăn quá nhiều lần nha. Ví dụ như là tuần ăn 2-3 trứng gì đó là được, chứ không phải là ngày nào cũng ăn trứng như vậy, thì chúng ta sẽ có một cái bệnh, đó là bệnh vàng mắt, bệnh mắt bị vàng á, bởi vì cái lòng đỏ trứng ăn nhiều á là chúng ta sẽ bị bệnh vàng mắt ha. Nên là tại vì nó dư thừa chất dinh dưỡng quá, cho nên là nó sẽ ở đâu đó trên cơ thể mình nó sẽ bộc ra, nó lộ ra bên ngoài là chúng ta đang mắc bệnh, đang bị bệnh, có nghĩa là nó đang báo động cho mình là không nên ăn nhiều quá, không nên ăn quá nhiều cái đó, ăn từ lâu ăn lần thôi. Ví dụ như sáng nay ăn bánh mì với trứng, thì bữa sau thì chúng ta cách 2-3 ngày sau đó thì chúng ta mới ăn lại cũng được, nhưng mà không phải là ngày nào cũng ăn ha, ngày nào cũng ăn thì không tốt. Ok, nhưng mà trứng thì cực kỳ tốt ha, trứng ăn là cực kỳ tốt cho sức khỏe, ăn nó bổ sung chất đạm, vitamin và bổ sung những cái chất mà tăng trí ghi nhớ, trí thông minh và cái sự ghi nhớ của mình. Ok, cho nên là cái việc chúng ta ăn trứng bình thường là cũng rất là tốt. Ok, rồi chúng ta có cấu trúc như sau. What, những câu hỏi về các loài động vật là what animal is it, đơn giản nhất đó là câu đầu tiên đơn giản nhất là đây là loài động vật gì, đúng không, thì ở đây là it's a pig, it's a dog, it's a dog, thì như vậy. Rồi câu số 2 thì hỏi về cái sở thích của mình, hỏi về mình thì do you like dogs, ví dụ như mình có thích con vịt hay không, thích con mèo hay không, thích con chó hay không, đúng không. Thích thì chúng ta kêu là yes I do, mà chúng ta không thích thì chúng ta trả lời là no I don't. Ok, rồi tiếp theo là số 3 thì là chúng ta hỏi về what does the dog say, có nghĩa là chúng ta hỏi là các loài động vật đó nó kêu như thế nào. Ví dụ như con chó kêu sao, con chó bình thường ở Việt Nam mình gọi là go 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 go, nhưng mà ở bên nước ngoài thì họ bảo là nó gọi là woof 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 woof. Con chó thì nó thường kêu là woof woof, nhưng mà đó là ở bên nước ngoài. Mỗi đất nước họ sẽ có một cái cách nghe và để hiểu được cái cách mà một loài động vật nó kêu như thế nào nó khác lắm, chứ không phải là ai cũng giống ở Việt Nam mình cũng kêu là go go, kêu là rồi con heo kêu là út ít, đúng không, kiểu như vậy. Mỗi cái đất nước thì họ sẽ có một cái ngôn ngữ riêng, và họ sẽ tự phân biệt được cái ngôn ngữ của mình, và họ phân biệt ra những loài động vật đó gọi như thế nào, thì chúng ta sẽ không bắt bẻ cái điều đó ha. Ví dụ như con nói chuyện với một người bạn nước ngoài, con hỏi là thế thì con chó nó thường hay kêu như thế nào, thì bạn nó kêu một cách khác, ví dụ như kêu woof woof, nhưng mà ở Việt Nam mình kêu là go go, đều đúng hết, đúng là ở đất nước nào thì họ gọi như thế đó, nên chúng ta không có nói là bạn sai rồi. Chó nó không có kêu là woof woof đâu, nó kêu là go go, gì là không đúng, đúng không, tại vì nó đúng ở đất nước của bạn đó, và cái go go thì đúng ở đất nước mình, được chưa nha. Ok, rồi chúng ta sẽ có phần rồi cái này là phần điền vào cho cô một tí ha.
Là chúng ta có từ vựng và chúng ta tìm số ha, tìm hình đúng. Ví dụ như account là hình số mấy? Number 3. Number 3. Đúng rồi. A dog. Tiếp theo. Number 1. Number 1. Chính xác. A pig. A pig. Sao con? Từ tiếp theo. A pig. Nghe không? A Number pig. 5. Number 5. Đúng rồi. A cat. A cat. Hello. A cat. Number 2. Number 2. And a duck. A duck. Number 4. Number 4. Đúng rồi. Ok. Rồi bây giờ đọc tên các loài động vật này cho cô nào. Number 1. Cat. Cat. Number 2. Cow. Cow. Chúng ta đọc là cow, không đọc là cow ha. Nó là owl. Cow. Cow. Ok. Number 3. Number 3. Dog. Dog. Okay. Number 4. Number 4. Book. What? Number 4 is duck. Con vịt gọi là duck. Duck. Okay, duck. Number 5. Pig. Pig. And number 6. Hen. Hen. Đúng rồi, chính xác. Hen. Let's play. What animal is this? Dog. Dog. Yes, it's a dog. Next. What animal is it? Cat. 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 Good. Duck. Duck là con gì? Duck. Dog là con vịt. Con vịt. Chính xác. Duck. Tiếp theo pig. Pig là con gì? Là con heo. Con heo. Chính xác. Cow. Là con bò sữa. Con bò sữa. Đúng rồi. Rồi bây giờ hãy tìm ra cái con vật mà họ đang cần tìm nè. My pet is lost. Thú cưng của anh ấy đã bị mất, bị lạc rồi. It's like bones and it's very friendly. Cái con này thì nó sẽ thích xương và nó rất là thân thiện. Thì nó là con gì? Con gì mà vừa thích xương mà nó còn rất là hiền và thân thiện nữa. Ủa, mất mạng rồi. Alo. Ôi, do lúc nãy mạng yếu nha cô. Em trả lời lại là dog. Dog là con chó. Dog. Chính xác, đúng rồi. Ok, good. Tiếp theo, my pet is lost. It can see in the dark and it's like mice. Loài vật này thì nó có thể nhìn thấy trong bóng tối và nó thích chuột. Con mèo. Con Cat. cat. Đúng rồi, chính xác. Okay, good. Goodbye, goodbye, see you again.
Rồi ok, hôm sau chúng ta sẽ tiếp tục vào buổi học hôm sau về phần farm animal này ha, phần animal này còn chúng ta còn phần 2 nữa. Ok, rồi time to say goodbye, see you next time, bye bye. Bye bye.